Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là màn ảnh đấu la đại lục đã chính thức bùng nổ trong tập 152 của siêu phẩm Tuyệt thế đường môn. Quên hết những trận đánh cỏ con đi, bởi vì lần này Hoắc Vũ Hạo sẽ dẫn dắt toàn bộ tinh anh đường môn xốc cạn lực lượng, phát động một cuộc tử chiến quyết liệt với Nhật Nguyệt Đế Quốc. Ngay từ những giây phút đầu tiên, khán giả đã phải nghẹt thở khi chứng kiến linh hồn bạo trấn uy lực kinh thiên động địa. Một chiêu xuất ra, vô số quần đạo sư địch nháy mắt bay màu. Lật lại diễn biến, sau cú ám sát hủ bạo chúa từ thiên nhiên đầy căng thẳng, Hoắc Vũ Hạo vừa quay trở về Sử Lai Khắc thì ác mộng thực sự mới bắt đầu. Áp lực nặng tựa ngàn cân giáng xuống, cục diện chiến tranh cam go và tàn khốc nhất lịch sử đại lục đã mở màn. Trăm ngàn họng pháo lạnh lẽo của 30 vạn đại quân Nhật Nguyệt Đế Quốc đã áp sát tuyến đầu, nghiền nát mọi hy vọng bằng kỹ thuật hồn đạo khí áp đảo đến mức tuyệt vọng. Đánh chính diện ư, chẳng khác nào lấy trứng trọi đá, đến cả vị cường giả tối cao như Huyền lão cũng đành cắn răng, chỉ có thể bứt được vào đầu bứt tai. Giữa lúc mây đen bao phủ, hiểm nguy trùng trùng, Hoắc Vũ Hạo lại tung ra một ý tưởng vô cùng táo bạo. Hắn đề xuất bỏ qua phòng tuyến, nhảy dù thẳng vào yết hầu vùng lõi hậu phương của Nhật Nguyệt Đế Quốc để bóc nghẹt hoàn toàn nhịp độ tấn công của quân địch. Tất cả mọi người nghe xong đều kinh hãi tột độ và cho rằng đây là chuyện viển vông. Phải biết rằng, biên giới lúc này được Giang Thiên La địa võng, phong tỏa nghiêm ngặt đến mức một con ruồi bay qua cũng bị bắn thành bã. Làm cách nào để một quân đoàn cả ngàn người có thể bốc hơi qua tiền tuyến? Nhưng đừng quên, kẻ đứng trước mặt họ là Tu La Chi Đồng. Hoắc Vũ Hạo không nói nhiều, trực tiếp tung ra con át chủ bài cuối cùng của mình, đó là vong linh bán vị diện. Không gian cấm kỵ độc lập này không chỉ là một bí cảnh mà là một phép màu hack map dịch chuyển quần thể ngang ngược nhất. Để dập tắt mọi nghi ngờ, hắn chơi lớn, mời thẳng dàn túc lão sừng sỏ của Hải Thần Các bước vào không gian tử thần. Vừa bước qua cánh cổng, đập vào mắt họ là băng hùng vương tiểu bạch khổng lồ, cao chọc trời chót vót trăm mét, tỏa ra uy áp khủng bố đang khoanh tay trấn thủ. Quyền sinh sát tuyệt đối nằm trong tay Vũ Hạo. Màn phô diễn sức mạnh chấn động này đã khiến mọi cái miệng phải ngậm chặt. Kế hoạch tử thần, đột kích hậu phương địch chính thức được chốt sổ. Ngày phán xét đã điểm, Sử Lai Khắc xuất ra đội hình khủng nhất với 3 quân đoàn hồn đạo sư, quy tụ gần 3.000 tinh anh sát khí đằng đằng, chuẩn bị sẵn sàng. Sang cốt lõi quyền lực nhất đường môn, xốc cạn vốn liếng, trao chọn quyền sinh sát vào tay vị tổng tư lệnh mang tên Hoắc Vũ Hạo. Phút giây ấy, hai đại võ hồn siêu cấp linh mâu và băng bách đế hoàng hạt đồng loạt bùng nổ, hồn hoàn chói lóa luân phiên tỏa sáng rực rỡ cả một góc trời. Hóa thân thành Tu La Chi Đồng lơ lửng giữa hư không, Vũ Hạo gầm lên, âm, âm, âm. Trên cánh cổng địa ngục vong linh đen ngòm, xé rách không gian mở toang ra. Chỉ trong vài phút ngắn ngủi, đội quân hàng ngàn người đã bị nuốt chửng toàn bộ vào bán vị diện, đến không bóng, đi không hình, đạt đến cảnh giới tập hợp và rút lui thần tốc tùy ý bất cứ lúc nào. Có thể nói, đây chắc chắn là năng lực book game vô đối, nghịch thiên nhất trên toàn gọi đấu la đại lục. Sau khi cáo biệt Huyền lão về ánh mắt ngỡ ngàng, Hoắc Vũ Hạo như một bóng ma tàng hình trượt vào màn đêm, kéo theo cả đội quân vô hình đâm thẳng đến biên giới Nhật Nguyệt Đế Quốc. Lướt qua khang giao tử thần sầm uất, hắn bật radar tinh thần tham chắc, quét sạch mọi ngóc ngách, lột trần toàn bộ sơ đồ của một trận địa hồn đạo cốt lõi. Thật đáng sợ, vòng ngoài là 5.000 trọng binh bọc thép, hàng trăm họng pháo bậc cao nạp đầy năng lượng, cùng hơn 100 hồn đạo sư tọa chấn, dẫn đầu là những tên hồn thánh thất hoàn quyền uy. Tưởng chừng đây là bức tường sắt thép bất khả xâm phạm. Không, trong mắt Hoắc Vũ Hạo, nó chẳng khác gì mớ giấy vụn chờ bốc cháy. Hắn lập tức bày binh bố trận quân đoàn hồn đạo sư, siết chặt vòng ngoài. Sau đó, kéo theo nữ thần Đường Vũ Đồng, dựa vào hồn kỹ mô phỏng hóa thành hư vô, lặng lẽ vượt qua hàng ngàn lính gác gắt gao, xông thẳng một mạch vào trung tâm đầu não của trận địa. Ngay khoảnh khắc còi báo động rú lên, xé toạc màn đêm, Hoắc Vũ Hạo lập tức mở trường mệnh vận trích nhãn, hợp bích cùng Đường Vũ Đồng, một làn sóng xung kích linh hồn bạo trấn mang sức mạnh hủy thiên diệt địa nổ tung. Nháy mắt càn quét toàn chiến trường, hơn 50 gã hồn đạo sư đang say giấc nồng nơi khu vực nghỉ ngơi, thậm chí chưa kịp mở mắt phóng thích hồn kỹ đã bị đánh cho não bộ nổ tung, hồn bay phách lạc, đổ gục ngay tại chỗ. Ngay sau đó, cặp đôi tử thần di chuyển với tốc độ chóng mặt, tàn ảnh lướt đến đâu, đòn tấn công linh hồn vô hình gặt mạng đến đó. Chỉ trong vài nhịp thở ngắn ngủi, hơn trăm hồn đạo sư thủ hộ đã bị thanh trừng sạch sẽ. Lốc thiên hồn lực kiên cố ư, áo giáp hồn đạo khí thượng hạng ư, tất cả đều vỡ vụn trước tinh thần lực chạm ngưỡng cực hạn của Hoắc Vũ Hạo. Sự khủng bố của một hồn sư hệ tinh thần đỉnh cao thực sự khiến người ta phải lạnh gáy. Sau màn dọn dẹp gọn gàng không vết xước, Hoắc Vũ Hạo hộ tống Đường Vũ Đồng rút lui an toàn. Tiếp đó, mạng lưới tinh thần cộng hưởng diện rộng được kích hoạt, trực tiếp khóa chặt mọi mục tiêu. Nhận lệnh chỉ huy, quân đoàn trọng pháo hồn đạo sư nhất tề khai hỏa gầm giống. Hàng loạt đạn đạo bắn ra, xé nát bầu trời, phá hủy trực tiếp hàng trăm hồn đạo khí dò xét tầm cao, theo dụi hoàn toàn lớp phong tỏa kiêu hãnh của Nhật Nguyệt Đế Quốc. Nhân đà thắng lợi, Bối Bối và Hòa Thái Đầu dẫn đầu đại quân ập vào như vụ bão, dọn sạch xanh xanh mọi tài nguyên chiến lược trong trận địa. Đến khi viện binh Nhật Nguyệt Đế Quốc học tốc chạy tới ứng cứu, hiện trường sớm ước khi nãy giờ đây chỉ còn lại một đống đổ nát bốc khói đen thui. Đến đây thì cũng hết tập 152 tuyệt thế đường môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.